can you see my dog? Look. Can you see my dog? Look. He is sitting on the sofa. Chú chó của mình thì đang ngồi trên ghế sofa ấy. He is sitting on the sofa. He's sitting on the sofa. Mình nói nối âm thành he is sitting thành lá. He's sitting on the sofa. Yes, I can. Mình có nhìn thấy. He looks happy. He looks happy. Trông chú chó hạnh phúc quá. He looks happy. Yes, he is. Tất nhiên rồi. Your room looks nice too. Phòng của cậu trông cũng đẹp mà. Your room looks nice too. Where do you live? Me. Bạn sống ở đâu thế? Where do you live? Me. I live in a townhouse. Mình sống ở khu đô thị. Town là cái chỗ khu phố ấy ạ. Townhouse. I live in a townhouse. Còn sống ở vùng quê, theo như các video lần trước mình đã hướng dẫn các bạn sẽ là từ. Đúng rồi, country house. Country house là sống ở vùng nông thôn. Còn đây sống ở khu đô thị, mình nói là townhouse. I live in a townhouse. It's near the city center. Nó ở gần trung tâm thành phố. Is là viết tắt của từ it. Is near, gần với. Near. Is near the city center. And it's very noisy. Và nó rất là đông đúc và ồn ào. It's very, ồn ào mình có tính từ là noisy. It's near the city center and it's very noisy. How about you? Còn bạn thì sao? How about you? Where do you live? Bạn sống ở đâu thế, Nick? Where do you live, Nick? I live in a country house. Mình sống ở khu vực gì nhỉ? Nông thôn, đúng rồi. Nông thôn mình nói là country house. Country house. I live in a country house. Who do you live with? Bạn sống với ai thế, Mi? Who do you live with, Me? I live with my father, mother and younger brother. Mình sống với bố mình này, mẹ mình này và em trai mình nữa. I live with my father, mother and younger brother. Em trai mình có cụm từ là younger brother. Bình thường anh em trai mình có từ là brother. Còn em trai sẽ là trẻ hơn mình đúng không ạ? Nhỏ tuổi hơn thì mình dùng thêm từ là younger. I live with my father, mother and younger brother. We are moving to a new apartment next month. Và sắp tới thì là nhà mình sẽ chuyển sang đến một căn hộ mới. And we are moving to a new apartment next month. Câu này mình dùng ở thì hiện tại tiếp diễn bởi vì đây là một lịch trình chắc chắn 100% sẽ xảy ra. Mọi người đã mua nhà rồi và chuẩn bị chuyển vào rồi, nên mình dùng luôn là thì hiện tại tiếp diễn. Mình nói là we are moving. Nhà mình sắp chuyển đi to a new apartment next month. Mình sẽ chuyển tới một căn hộ mới vào tháng tới. Are you? Thật á? Are you? Yes, we are. Đúng mà. My aunt lives near there. Dì của mình thì sống ở gần đây. My aunt lives near there. My aunt lives near there. So, cho nên là mình có thể chơi cùng với anh em họ của mình nữa. So, I can play with my cousin. Anh em họ mình có cụm từ là cousin. So, I can
play with my cousin. How are there many rooms in your new apartment? Trong căn hộ mới của bạn thì có nhiều phòng không? Are there many rooms in your new apartment? Có nhiều phòng mới trong căn hộ của bạn không? Căn hộ là apartment. Apartment. Yes, there is a living room. Có một cái phòng khách. Yes, there is a living room. Có 3 cái nhà tắm. 3 bathrooms. 3 bathrooms. A kitchen, một cái phòng bếp, a kitchen, and 2 bedrooms, và có 2 cái phòng ngủ, and 2 bedrooms. The kitchen is next to the living room. Phòng bếp thì ở gần phòng khách. The kitchen is next. Next to là ngay cạnh. Ví dụ mình đang ở đây, tay mình ở đây, tay mình đang ngay cạnh mình luôn. And the kitchen is next to the living room. Nick! Đây là giọng của mẹ của Nick gọi Nick. Oh, that's my mom. Ôi, đó là mẹ mình. I'd better go now. I'd better go now. Mình phải đi rồi. I had better là dạng đầy đủ của câu này, nghĩa là mình nên đi rồi. Giống như từ should. I had better go now. Mình nói tắt thành at. Âm D bật ra. I'd better go now. I'd better go now. It's dinner time. Đến giờ ăn tối rồi. It's dinner time. Bye. See you soon. Chào tạm biệt nhé. Bye. See you soon.